Xin chào mọi người, mình đang ở quảng trường Syntagma, là quảng trường chính ở trung tâm Athens. Phía bên kia là tòa nhà Quốc hội Hy Lạp, được xây dựng vào năm 1843. Hôm nay thì mình sẽ giới thiệu với mọi người một buổi đổ ghét được xem là đặc sắc nhất ở Athens vào mỗi dịp cuối tuần. Thường thì phía trước tòa nhà Quốc hội Hy Lạp các anh lính sẽ đổ ghét hàng giờ, nhưng vào Chủ nhật lúc 11 giờ sáng thì buổi đổ ghét sẽ trang trọng và hoành tráng hơn, thu hút hàng người xem bao gồm khách du lịch và người dân địa phương. Những anh lính gác được gọi là Ethzon là một đơn vị đặc biệt của Hy Lạp, là người bảo vệ đài tưởng niệm những người lính vô danh và dinh tổng thống. Trong suốt lịch sử lâu dài của Hy Lạp thì những người lính này đã trở thành biểu tượng của lòng dũng cảm và lòng can đảm đối với người dân Hy Lạp. Mỗi người lính canh gác trong một tiếng, cứ mỗi 48 tiếng thì họ phải đứng 3 tiếng. Trong suốt 60 phút này thì họ phải đứng yên hoàn toàn cho đến khi đổi với một người lính khác. Những anh lính này được lựa chọn theo chiều cao, tình trạng thể chất, tâm lý cũng như là tính cách và đạo đức. Họ phải luyện tập trong vòng 1 tháng để giúp cơ thể đứng yên. Ngoài việc đứng yên thì họ cũng không được thể hiện những biểu cảm hoặc là cử động trên khuôn mặt. Những bộ đồng phục mà họ mặc cũng có ý nghĩa lịch sử. Nó là đồng phục của hai nhóm chiến binh trong cuộc chiến tranh giành độc lập của Hy Lạp năm 1821. Chiếc váy trắng của những người lính đang mặc có 400 nếp gấp, tượng trưng cho 400 năm người Ottoman chiếm đóng Hy Lạp. Họ mang đôi giày da màu đỏ với một cái búa màu đen phía trước. Mỗi chiếc giày thì nó sẽ nặng 3 kg. Đây là bộ đồng phục chính họ sẽ mặc vào các ngày lễ lớn của đất nước. Bây giờ thì mời mọi người xem video. Video thì sẽ hơi dài một chút, thì mọi người nhớ xem hết nha. Nếu thích video thì nhớ like, share video và nhấn nút đăng ký kênh giúp mình nha. Cảm ơn và chào tạm biệt mọi người. Hẹn mọi người ở những video tiếp theo. Paris, stand up! Сидите, пидор! Все!
Ты флаг обязательно? Видишь, средний. Брось! Марш! Товарищ, марш! Προς τον αεροστρατιώτη! Παρουσιαστέ! Κεφαλή εμπρός! Επομού! Out! Κλείνατε πηδέ! Ξιά! Προς παρέλαση! Οδηγός δεξιά! Εμπρός! Μαρς!